Tiếp tục liên quan đến cuộc đối đầu ở Đông Âu, Hội nghị thượng đỉnh EU-Ukraine chính thức khai mạc vào ngày 3 tháng 2. Hội nghị được tổ chức giữa thời chiến này được cho là thể hiện tình đoàn kết giữa EU và Ukraine, nhưng cũng phơi bày nhiều mâu thuẫn. Hội nghị này còn có gì đặc biệt nữa? Trong khi đó, Tổng thống mới đắc cử của Cộng hòa Séc nói rằng viện trợ quân sự thông thường cho Kiev không nên có bất kỳ giới hạn nào. Trên chiến trường, các chuyên gia cho rằng Ukraine đang muốn Nga phải kiệt sức ở mặt trận Bakhmut. Nhiều binh sĩ Ukraine cũng ví giao tranh với quân đội Wagner ở miền Đông Y như phim về zombie. Tại châu Á, truyền thông Nhật nói Trung Quốc mở rộng hạm đội tàu hải cảnh lên 150 chiếc. Mỹ bất ngờ thông báo họ đang theo dõi khinh khí cầu gián điệp của Trung Quốc bay trên không phận và cân nhắc bắn hạ. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Nhật Bản sẽ viện trợ Philippines hơn 1 tỷ đô la Mỹ phát triển cơ sở hạ tầng. Bà Nancy Pelosi ủng hộ ông Adam Schiff tranh cử vào Thượng viện. Hàng trăm ngàn việc làm bị cắt giảm ở Mỹ trong tháng 1 năm 2023. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Và sau đây là những thông tin chi tiết. Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu sẽ gặp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Kiev vào hôm 3 tháng 2 theo giờ địa phương, mang đến cam kết về biện pháp trừng phạt mới chống lại Nga, nhưng làm thất vọng Ukraine về việc nhanh chóng trở thành thành viên của EU. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã đến Kiev bằng tàu hỏa vào ngày 2 tháng 2, một hành trình mang tính biểu tượng để thể hiện sự ủng hộ đối với Ukraine nhân kỷ niệm 1 năm cuộc chiến xảy ra. Các nhà lãnh đạo cấp cao EU đã gặp quan chức chính phủ Ukraine. Bà von der Leyen cùng Chủ tịch Hội đồng EU, ông Charles Michel, sẽ có cuộc hội đàm với Tổng thống Zelensky vào thứ Sáu ngày 3 tháng 2. Ông Zelensky kêu gọi Liên minh châu Âu áp dụng nhiều biện pháp trừng phạt hơn với Nga, nhưng các biện pháp trừng phạt mới mà khối này đang chuẩn bị được cho là không đáp ứng yêu cầu của Kiev. Ông Zelensky nói trong một video phát đi hôm 2 tháng 2 rằng hôm nay chúng ta đã đạt được sự hiểu biết lẫn nhau ở tầm cao mới và rất quan trọng, chỉ có cùng nhau, một Ukraine mạnh mẽ và một Liên minh châu Âu mạnh mẽ, chúng ta mới bảo vệ được cuộc sống của người dân. Thông qua sự hội nhập hơn nữa, như Ukraine gia nhập EU và được cung cấp năng lượng cùng các tài nguyên khác, người dân chúng tôi có thể chiến đấu bất chấp trở ngại và đe dọa. Trong khi EU ủng hộ Ukraine cải cách kinh tế và dân chủ, EU chưa thừa nhận một quốc gia có chiến tranh có thể gia nhập, và trong mọi trường hợp, quá trình này phải mất nhiều năm. Quốc gia cuối cùng gia nhập EU là Croatia vào năm 2013, một thập kỷ sau khi chính thức nộp đơn. Nước láng giềng của Ukraine là Ba Lan mất hơn 10 năm cho đến khi gia nhập vào năm 2004. Ukraine đã nộp đơn ngay sau cuộc tấn công, rồi vào tháng 6 năm 2022 đã nhận được tư cách ứng viên chính thức từ EU. Hoa Kỳ và các đồng minh phương Tây đã cam kết cung cấp thêm nhiều vũ khí cho Ukraine vào tháng 1 năm 2023. Các quan chức EU cho biết, những cuộc đàm phán bao gồm thảo luận về việc cung cấp thêm vũ khí và tiền bạc cho Ukraine, cũng như khả năng tiếp cận nhiều hơn đối với các sản phẩm của Ukraine vào thị trường EU, giúp Kiev trang trải nhu cầu năng lượng. EU đã yêu cầu nhiều biện pháp chống tham nhũng hơn từ Ukraine, quốc gia được cho là có nạn hối lộ tràn lan, nói rằng Ukraine phải xây dựng một bộ máy chống tham nhũng đáng tin cậy hơn. Để đạt được mục tiêu đó, ông Zelensky năm nay đã tuyên bố điều tra và sa thải một số quan chức, đồng thời yêu cầu Bộ Quốc phòng phải trong sạch. Nhà chức trách đang điều tra các quan chức quân sự cấp cao trong 2 trường hợp nghi ngờ tham nhũng. Cục điều tra nhà nước cho biết, một nhóm tội phạm bị nghi ngờ biển thủ công quỹ bằng cách lén bán các loại thực phẩm đắt đỏ ra bên ngoài đã bị bắt giữ. Tổng thống đắc cử của Cộng hòa Séc, ông Petr Pavel, một tướng nghỉ hưu của NATO, hôm thứ Năm ngày 2 tháng 2 cho biết không nên có giới hạn trong viện trợ quân sự cho Ukraine, đồng thời kêu gọi các đồng minh can đảm hơn. Ông Pavel, người từng lãnh đạo Ủy ban quân sự của NATO giai đoạn 2015-2018, đã chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu vào cuối tuần qua và sẽ tuyên thệ nhậm chức vào tháng tới. Trong một cuộc phỏng vấn với AFP, nhà lãnh đạo 61 tuổi cho rằng phương Tây nên cung cấp cho Ukraine tất cả các loại trừ vũ khí hạt nhân để nước này chống lại cuộc tấn công của Nga. Ông nói, khi nhắc đến vũ khí thông thường, tôi thực sự thấy không có lý do gì cho một giới hạn.
Ukraine không thể chiến đấu với một đối thủ mạnh như thế này nếu không có xe bọc thép, máy bay không người lái, pháo binh và tên lửa tầm xa, nhưng có thể có cả máy bay siêu âm. Các đồng minh phương Tây đã cung cấp viện trợ quân sự đáng kể cho Ukraine kể từ khi cuộc tấn công toàn diện bắt đầu vào tháng 2 năm 2022. Nhưng ông Pavel cho biết cần phải can đảm hơn vì một số quốc gia có lập trường dè dặt trong việc chuyển vũ khí hiện đại. Ông nói tiếp, nếu chúng ta có một quan điểm đồng lòng duy nhất, nó sẽ mang lại cơ hội thành công cao nhất. Chúng ta nên thống nhất hành động về những vấn đề này. Chúng ta nên cung cấp cho Ukraine mọi phương tiện giúp họ đẩy lùi quân đội Nga. Một ngày sau cuộc bầu cử, ông Pavel đã nói chuyện qua điện thoại với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky để đảm bảo về sự ủng hộ của Cộng hòa Séc. Ông cho biết đang lên kế hoạch thăm Ukraine cùng người đồng cấp Slovakia Zuzana Kapitova vào mùa xuân năm nay. Ông nói tiếp, điều quan trọng là phải tiếp tục thể hiện sự ủng hộ đối với Ukraine, nêu bật những điều tốt đẹp và ý chí kiên định của chúng ta. Tôi nghĩ đó là điều Ukraine muốn nghe. Cộng hòa Séc, một thành viên EU và NATO với 10,5 triệu dân, cho đến nay đã cung cấp đến Ukraine khoản viện trợ quân sự trị giá 217 triệu đô la Mỹ. Ông Pavel cũng tán thành nỗ lực gia nhập EU và NATO của Ukraine sau khi chiến tranh kết thúc. Ông nói, nếu chúng ta coi NATO và EU là một khu vực ổn định, hợp tác và quan hệ tốt đẹp, thì chúng ta nên cho phép một quốc gia lớn khác ở châu Âu tham gia. Không chỉ xứng đáng tham gia, mà chúng ta còn được hưởng lợi từ điều này. Và Nga cũng vậy, một khi họ có thể thiết lập lại quan hệ bình thường với phương Tây về các giá trị, lợi ích chiến lược lâu dài, khả năng tương tác công nghệ giữa NATO và quân đội Ukraine, thì Ukraine đã đáp ứng các điều kiện. Xét đến cuộc xung đột kéo dài và giai đoạn cuối của cuộc chiến thực sự cam go này, Ukraine sẽ là đội quân có kinh nghiệm nhất, được chuẩn bị tốt nhất ở châu Âu. Theo Newsweek, một số chuyên gia cho rằng ngay cả khi kiểm soát được Bakhmut, phía Nga cũng cần vài tuần để khôi phục sức mạnh sau những tổn thất quá lớn. Ông Dan Soller, một đại tá Mỹ về hưu từng làm việc trong cơ quan tình báo lục quân, nói với Newsweek rằng việc Nga có thể kiểm soát Bakhmut hay không vẫn là một câu hỏi mở. Ông nhận xét, Ukraine đang kiên quyết bảo vệ Bakhmut để ngăn cản Moscow giành thêm lãnh thổ. Ngoài ra, họ cũng muốn cầm chân lính Nga, gây thiệt hại lớn nhất có thể, khiến Nga phải kiệt sức ở chiến địa này. Cả hai bên đều đã chịu tổn thất nặng nề trong tháng vừa qua. Nếu Nga giành được Bakhmut, họ sẽ có lợi thế tiến công ở các thành phố tiếp theo thuộc Donetsk, bao gồm Sloviansk và Kramatorsk. Tuy nhiên, chuyên gia Soler cho rằng phía Moscow dường như không có đủ sức mạnh để liên tục tấn công sau các trận đánh đẫm máu ở trong và xung quanh Bakhmut trong mùa đông này. Có lẽ Nga sẽ cần vài tuần để khôi phục sức mạnh trước khi tiếp tục đà tiến công. Ông Soler nói thêm, trong tháng 1 vừa qua, Nga thông báo đã kiểm soát nhiều khu vực xung quanh Bakhmut, bao gồm thành phố Solidar, khu định cư Klishchivka và làng Balahodane. Khi chiến sự diễn ra ác liệt, tại phía tây nam thành phố Bakhmut, hai binh sĩ Ukraine là Andriy và Borisik đang phải sống trong một bong ke được đào sâu trong lòng đất đóng băng. Họ đã chia sẻ về cuộc chiến của họ và những đồng đội trước lực lượng lính đánh thuê Wagner của Nga vô cùng hùng hậu trong vài tuần qua. Che mặt trong chiếc khăn trùm đầu, anh Andriy thuật lại với CNN về một trận đấu súng kéo dài bất tận khi nhóm quân Wagner lao vào hàng phòng thủ của Ukraine như vũ bão. Anh nói, chúng tôi đã chiến đấu hơn 10 tiếng liên tục. Trận chiến đó không phải như những đợt sóng hay bị gián đoạn. Lực lượng của đối phương đã tiến đến không ngừng nghỉ. Anh Andriy cho biết những cây súng AK-47 của anh và đồng đội trở nên rất nóng do bắn liên tục. Mọi người đã liên tục thay đổi súng. Trận chiến đó chỉ có 20 binh sĩ Ukraine chống lại khoảng 200 lính Wagner. Anh Andriy cho hay, cách tấn công của lực lượng Wagner là gửi một làn sóng đầu tiên gồm các binh sĩ, chủ yếu là những người mới ra khỏi nhà tù ở Nga. Họ biết rất ít về chiến trường và được trang bị kém. Chỉ khi đợt đầu tiên bị tổn thất đến cạn kiệt, nhóm Wagner mới cử những chiến binh giàu kinh nghiệm hơn để đánh chiếm các vị trí của Ukraine. Binh sĩ Andrei nói rằng, đối mặt với cuộc tấn công của Wagner là một trải nghiệm đáng sợ và không thể tưởng tượng nổi. Anh so sánh trận chiến chẳng khác gì các bộ phim zombie. Anh Andrei lưu ý thêm, có vẻ các chiến binh Wagner đã sử dụng một số loại thuốc trước khi tấn công. Hiện CNN chưa thể xác minh độc lập chi tiết này.
Cả Ukraine, Nga và phương Tây đều đang chạy đua với thời gian. Liệu vũ khí hạng nặng của nhiều nước NATO sẽ đến tay Kiev trước tiên, hay Nga sẽ mở mũi tiến công trước và sẵn sàng ứng phó với một loạt khí tài mới? Đó là câu hỏi gây đau đầu cho các nhà hoạch định chiến lược khi nhìn vào cục diện Đông Âu. Đài Al Jazeera có trụ sở ở Doha cho hay các đồng minh của Ukraine đang gấp rút chuẩn bị xe tăng, xe bọc thép gửi cho Kiev, vì họ nhìn thấy Nga đang đẩy mạnh chiến dịch ở vùng Donbass và có thể mở rộng quy mô giao chiến trong mùa xuân hè năm nay. Ukraine sắp có được những khí tài mạnh mẽ từ phương Tây, tạo điều kiện thuận lợi để phản công lớn trong vài tháng tới. Thế nhưng, Nga cũng đang tìm lại động lực tiến lên ở tuần thứ 49 của cuộc xung đột ác liệt. Bên cạnh các trận đánh ác liệt ở Donetsk đã đề cập ở trên, lực lượng Nga còn thực hiện hoạt động trinh sát ồ ạt khắp tỉnh Luhansk lân cận, đồng thời chọc thủng các phòng tuyến Ukraine ở gần làng Toneva, đài Al Jazeera cho hay. Ngày 27 tháng 1, Nga bị tố cáo phóng các tên lửa S-300 tấn công thị trấn Konstantinivka thuộc Donetsk, khiến 3 người tử vong và 14 người khác bị thương. Vụ tấn công đã khiến Tổng thống Zelensky nhắc lại lời kêu gọi phương Tây cung cấp vũ khí tầm xa. Ông nói, chúng tôi rất cần tên lửa tầm xa để ngăn kẻ địch đặt bệ phóng tên lửa ở vị trí cách xa khỏi phòng tuyến và từ đó bắn phá hàng loạt thành phố của Ukraine. Đáp lại lời thỉnh cầu của ông Zelensky, hai quan chức quốc phòng Mỹ nói với hãng tin Reuters, trong gói viện trợ quân sự mới trị giá hơn 2 tỷ đô la Mỹ, Washington sẽ cung cấp một vài vũ khí tầm xa mà Kiev mong muốn. Chúng bao gồm bom đường kính nhỏ phóng từ mặt đất GLSDB có tầm bắn 150 km, cao gấp đôi so với rocket dùng cho hệ thống HIMARS mà Mỹ đã cung cấp vào tháng 6 năm ngoái. Loại bom này sẽ khiến cho toàn bộ khu vực do Nga kiểm soát ở Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson nằm trong tầm ngắm của Ukraine. Phó Giám đốc Cơ quan Tình báo Quân sự Ukraine, ông Vadim Spitsky cho biết, vũ khí tầm xa là cực kỳ quan trọng với Kiev, vì Nga đã rút kinh nghiệm và hiện giờ đặt hệ thống vũ khí cách phòng tuyến khoảng 80 đến 120 km, tức bên ngoài tầm với của loại rocket HIMARS mà Ukraine có được. Sếp tình báo ở Kiev nói thêm, vũ khí tầm xa còn có thể giúp Ukraine bào mòn sức mạnh các phòng tuyến của Nga trước khi tiến hành phản công. Câu hỏi là liệu Mỹ có thể chuyển vũ khí kịp thời cho Ukraine và Kiev có thể sử dụng chúng hiệu quả hay không? Ngoài ra, phát ngôn viên không quân Ukraine Yuri Ihnat cho biết, nước này sẽ nhận được tên lửa đất đối không Aster do Pháp và Italy phát triển, có tầm bắn khoảng 150 km. Việc Italy gửi đi tên lửa này có thể là sự phối hợp với việc Washington viện trợ bom GLSDB. Mỹ đến nay vẫn không đồng ý cung cấp cho Ukraine hệ thống tên lửa chiến thuật lục quân có tầm bắn 300 km, loại khí tài mà Kiev khao khát có được. Về phía Nga, Điện Kremlin ngày 1 tháng 2 cho rằng tên lửa tầm xa mà Mỹ có thể cung cấp cho Ukraine sẽ làm leo thang xung đột, nhưng sẽ không thể thay đổi mục tiêu của Moscow trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Ngay sau khi Hàn Quốc thông báo tập trận chung với Mỹ, phía Triều Tiên đã lên tiếng đáp trả, cảnh báo sẽ có phản ứng cứng rắn nhất theo nguyên tắc hạt nhân đối hạt nhân và đối đầu toàn diện đáp trả đối đầu toàn diện. Bộ Ngoại giao Triều Tiên hôm 2 tháng 2 cho biết, các cuộc tập trận chung của Mỹ và các đồng minh đang đẩy tình hình bán đảo Triều Tiên đến lằn ranh đỏ cực độ, cũng như biến khu vực này thành một kho vũ khí khổng lồ. Nếu Mỹ tiếp tục đưa các khí tài chiến lược tới bán đảo Triều Tiên và khu vực lân cận Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ thể hiện rõ ràng hơn chiến lược đáp trả. Thông báo nêu rõ, đồng thời khẳng định Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ không quan tâm đến bất kỳ cuộc đối thoại đến chừng nào Washington còn theo đuổi chính sách thù địch và đường lối đối đầu. Thời gian qua, Mỹ và Hàn Quốc đã liên tục triển khai các cuộc tập trận chung trong bối cảnh Triều Tiên tăng cường thử tên lửa đạn đạo, với số lần thử kỷ lục là khoảng 70 vụ trong năm 2022. Đáng chú ý, trong cuộc họp của Đảng Lao động Triều Tiên vào cuối năm, Chủ tịch Kim Jong-un đã kêu gọi quân đội nước này gia tăng cấp số nhân khoa học vũ khí hạt nhân, đồng thời phát triển tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Truyền thông Nhật Bản cho biết, lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc đã đưa vào hoạt động hạm đội mở rộng khoảng 150 chiếc, với sự bổ sung khoảng 20 tàu được chuyển giao từ lực lượng hải quân. Chúng là các tàu chiến đã được chỉnh sửa. Mỗi tàu nặng ít nhất 1.000 tấn. Lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc hiện có hơn gấp đôi con số 70 tàu tuần tra mà lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đang sở hữu. Những bức ảnh Kyodo News có được đã xác nhận một hạm đội tàu tuần tra của Trung Quốc, bao gồm nhiều chiếc,
đang được trang bị pháo tương tự như tàu chiến đã neo đậu ở tỉnh Chiết Giang, phía đông Trung Quốc vào cuối tháng 1. Đã 2 năm kể từ khi Trung Quốc cho phép lực lượng bảo vệ bờ biển của mình sử dụng vũ khí khi các tàu nước ngoài tham gia vào hoạt động bất hợp pháp trong vùng biển do Trung Quốc tuyên bố chủ quyền. Việc lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc ngày càng giống hải quân có những lo ngại rằng căng thẳng Trung Nhật về quần đảo Senkaku hiện do Tokyo quản lý có thể leo thang hơn. Các tàu Trung Quốc đã nhiều lần xâm nhập lãnh hải Nhật Bản quanh quần đảo không có người mà tiếng Trung Quốc gọi là điếu ngư. Theo các bức ảnh thu được, tổng cộng 9 tàu đã neo đậu vào cuối tháng 1 tại một cầu cảng ở tỉnh Chiết Giang, nơi đang tiến hành đóng mới và trang bị lại các tàu tuần duyên. Các bức ảnh cho thấy thành viên phi hành đoàn di chuyển trên bong và kiểm tra thiết bị, cũng như một số người mặc đồng phục rằn ri mang hàng tiếp tế. Mặc dù Trung Quốc không tiết lộ số lượng tàu bảo vệ bờ biển của mình, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản ước tính hạm đội của Trung Quốc có khoảng 132 tàu tính đến tháng 12 năm 2021. Khoảng 20 tàu đã được bổ sung vào hạm đội sau khi tân trang lại, nâng tổng số lên khoảng 150. Các tàu này đã được triển khai để giám sát và huấn luyện. Cuối tháng 11 năm ngoái, một tàu bảo vệ bờ biển Trung Quốc được trang bị pháo 76 ly, loại lớn nhất từng được thấy trên một con tàu như vậy, đã đi vào lãnh hải Nhật Bản gần quần đảo Senkaku. Con tàu cũng được nhìn thấy đang neo đậu tại một cầu cảng ở Chiết Giang. Chính phủ Nhật Bản ngày càng lo ngại về việc mở rộng lực lượng bảo vệ bờ biển của Trung Quốc, cũng như kế hoạch tăng cường sức mạnh xung quanh quần đảo Senkaku bằng việc đóng thêm tàu tuần tra lớn cho năm 2022 và 2023. Thủ tướng Fumio Kishida trong bài phát biểu chính sách của mình vào tháng trước cũng tuyên bố họ sẽ tăng cường hợp tác giữa lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản và lực lượng phòng vệ hàng hải để ngăn chặn những hành vi xâm phạm chủ quyền trên biển. Một khinh khí cầu do thám bị nghi của Trung Quốc đã bay qua không phận Hoa Kỳ trong vài ngày qua. Các quan chức cấp cao đã khuyên Tổng thống Joe Biden không nên bắn hạ nó vì mảnh vỡ có thể đe dọa đến an toàn người dân. Phương pháp thu thập thông tin tình báo kiểu cũ này giống như một bộ phim gián điệp, gợi lại khoảng thời gian mà Bắc Kinh và Washington sẵn sàng do thám lẫn nhau khi căng thẳng gia tăng. Một quan chức cấp cao của Bộ Quốc phòng Mỹ nói với các phóng viên vào hôm 2 tháng 2. Rõ ràng mục đích của khinh khí cầu này là giám sát và thu thập thông tin gián điệp. Trung Quốc và Hoa Kỳ, hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, gần đây đã trải qua những căng thẳng và va chạm lợi ích trên hàng loạt vấn đề như eo biển Đài Loan, hành lang Biển Đông, hồ sơ nhân quyền và chiến tranh thương mại. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken sẽ thăm Trung Quốc trong những ngày tới. Washington đã theo dõi khinh khí cầu kể từ khi nó đi vào không phận Mỹ vài ngày trước, bao gồm cả việc quan sát bằng máy bay quân sự có người lái. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin khi công du tới Philippines đã triệu tập một cuộc họp các quan chức cấp cao để thảo luận về sự cố khinh khí cầu. Các lãnh đạo quân đội Hoa Kỳ đã cân nhắc bắn hạ khinh khí cầu ở không phận bang Montana, nhưng cuối cùng khuyến nghị Tổng thống Joe Biden không nên làm vậy vì nguy cơ mất an toàn tiềm ẩn từ các mảnh vỡ. Quan chức Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ trên cũng cho biết đường bay hiện tại sẽ đưa khinh khí cầu đi qua một số địa điểm nhạy cảm nhưng không cung cấp thông tin chi tiết. Căn cứ không quân Maelstrom ở Montana là nơi đặt 150 hầm chứa tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Các quan chức từ chối cho biết khinh khí cầu đang bay ở tốc độ cao bao nhiêu, nhưng thừa nhận nó hoạt động trên khu vực giao thông hàng không dân sự. Các quan chức Hoa Kỳ đã nêu vấn đề này phía Trung Quốc. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận từ báo chí. Trung Quốc mới đây đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ với kế hoạch được cho là của Hoa Kỳ nhằm áp đặt lệnh cấm hoàn toàn xuất khẩu công nghệ đến gã khổng lồ thiết bị viễn thông Huawei Technologies. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning chỉ trích quyết định của Washington là lạm dụng quyền lực nhà nước để cản trở công ty Trung Quốc bằng cách mở rộng khái niệm an ninh quốc gia. Đây là ví dụ về quyền bá quyền công nghệ của Hoa Kỳ. Tờ Financial Times cho biết vào đầu tuần rằng chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã ngừng cung cấp cho các công ty Hoa Kỳ giấy phép xuất khẩu sang Huawei khi họ tiến tới áp đặt lệnh cấm hoàn toàn việc bán công nghệ của Hoa Kỳ cho Huawei. Tháng 5 năm 2019, chính quyền Tổng thống Donald Trump đã thêm Huawei vào danh sách các công ty bị cấm mua linh kiện và công nghệ từ Hoa Kỳ nếu không có sự chấp thuận của chính phủ, với lý do đe dọa an ninh quốc gia, bởi thiết bị của Huawei có thể được sử dụng cho hoạt động gián điệp. Tuy nhiên, Bộ Thương mại Hoa Kỳ tiếp tục cấp giấy phép cho một số công ty cung cấp cho Huawei công nghệ không liên quan đến mạng không dây tốc độ cao 5G. Huawei phủ nhận cáo buộc liên quan đến gián điệp.
Truyền thông Nhật Bản cho biết vào hôm 2 tháng 2 rằng nước này đang xem xét cung cấp hơn 200 tỷ yên, tương đương 1,6 tỷ đô la Mỹ, viện trợ hàng năm cho Philippines để phát triển cơ sở hạ tầng. Thủ tướng Fumio Kishida đang lên kế hoạch với Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr., người dự kiến sẽ thăm Nhật Bản vào tuần tới để tăng cường hợp tác an ninh trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng quyết đoán ở châu Á-Thái Bình Dương. Tokyo và Manila, hai bên đã duy trì quan hệ hữu nghị trong những năm gần đây, đang đẩy mạnh hợp tác an ninh và kinh tế, khi cùng vướng vào tranh chấp lãnh thổ với Trung Quốc ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Về song phương, hai lãnh đạo có khả năng xác nhận rằng hai nước sẽ tiếp tục đối thoại với sự tham gia của các Bộ trưởng Quốc phòng và Ngoại giao, được tổ chức lần đầu vào tháng 4 năm 2022, đồng thời bỏ ngỏ khả năng có các cuộc tập trận chung trong tương lai. Năm 2017, Nhật Bản đã đồng ý với Philippines dưới thời Thủ tướng Shinzo Abe và Tổng thống Rodrigo Duterte rằng Tokyo sẽ cung cấp gói viện trợ trị giá 1.000 tỷ yên cho Manila. Nhưng thời hạn viện trợ nhằm hỗ trợ các dự án cơ sở hạ tầng là 5 năm. Trên cơ sở hàng năm, khoản hỗ trợ theo kế hoạch mới nhất trị giá 200 tỷ yên sẽ lớn hơn gói tài chính trước đó. Truyền thông Hoa Kỳ đưa tin, cựu Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi ủng hộ hai nghị sĩ Dân Chủ đại diện cho bang California, ông Adam Schiff, chạy đua vào Thượng viện Mỹ năm 2024 nếu Thượng nghị sĩ Dianne Feinstein quyết định từ chức. Bà nói, nếu Thượng nghị sĩ Feinstein quyết định tái tranh cử, tôi sẽ hết lòng ủng hộ bà ấy. Nếu bà ấy không tranh cử, tôi ủng hộ ông Schiff, một người hiểu rõ mối quan hệ giữa nền dân chủ mạnh và nền kinh tế mạnh. Khi phục vụ tại Hạ viện, ông ấy đã tập trung vào việc củng cố nền dân chủ của chúng ta bằng công lý, xây dựng một nền kinh tế phù hợp với tất cả mọi người. Thượng nghị sĩ Dianne Feinstein, 89 tuổi, cho biết bà sẽ tiết lộ kế hoạch của mình vào mùa xuân này. Thượng nghị sĩ tại vị cao tuổi nhất, cũng là thượng nghị sĩ phục vụ lâu nhất đại diện bang California, được cho là sẽ tuyên bố nghỉ hưu sau một sự nghiệp lâu dài phục vụ công chúng. Ông Schiff là cựu chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện, người trở nên nổi tiếng trên toàn quốc khi xét xử vụ luận tội cựu Tổng thống Donald Trump, nói vào tháng trước rằng ông đã đưa ra thông báo về chiến dịch tranh cử tại Thượng viện sau khi nói chuyện với bà Feinstein. Ông nói tiếp, tôi sẽ không làm được điều này nếu không có sự chúc phúc của bà ấy. Chúng ta đang chiến đấu vì tương lai đất nước. Nền dân chủ của chúng ta đang bị tấn công bởi những kẻ cực đoan, những kẻ chỉ quan tâm đến việc giành và giữ quyền lực. Nền kinh tế của chúng ta đơn giản là không bảo vệ lợi ích hàng triệu người Mỹ, những người đang làm việc chăm chỉ hơn bao giờ hết chỉ để kiếm sống qua ngày. Đảng Cộng hòa đã nhắm mục tiêu vào ông Schiff khi tìm cách loại bỏ ông khỏi Ủy ban Tình báo Hạ viện để trả đũa quyết định của Đảng Dân Chủ về việc đuổi các thành viên Đảng Cộng hòa cực hữu ra khỏi một số ủy ban Hạ viện trong khóa vừa qua. Cuộc đua thay thế bà Feinstein dự kiến sẽ trở nên đông đúc. Dân biểu cấp tiến Katie Porter là người đầu tiên công bố chiến dịch tranh cử của mình vào tháng trước, và một số đảng viên Dân Chủ ở Hạ viện khác đang cân nhắc tranh cử, bao gồm Ro Khanna và Barbara Lee. Ông Schiff có một lợi thế lớn, ngoài sự chứng thực của bà Pelosi, là kinh nghiệm dày dặn trên chính trường. Tại California, hai ứng viên có số phiếu cao nhất trong cuộc bầu cử sơ bộ sẽ tiến tới cuộc tuyển cử cuối năm, bất kể họ thuộc đảng phái nào. Các công ty Hoa Kỳ đã thông báo cắt giảm khoảng 103.000 việc làm trong tháng 1 năm 2023, mức hàng tháng cao nhất trong nhiều năm. Tháng trước là tháng tồi tệ nhất đối với tình trạng cắt giảm việc làm kể từ khi cuộc đại suy thoái năm 2009. Theo một báo cáo từ công ty Challenger, Gray and Christmas, khoảng 40% số việc làm bị cắt giảm trong tháng trước đến từ ngành công nghệ, nơi công ty mẹ của Google là Alphabet, Amazon, Microsoft và Salesforce đã công bố kế hoạch sa thải hàng nghìn nhân viên. Nhiều công ty cho biết họ đã tăng trưởng quá nhanh chóng trong những năm gần đây và phải cắt giảm chi phí để duy trì lợi nhuận. Ông Andrew Challenger, phó chủ tịch của Challenger, Gray and Christmas cho biết, chúng tôi hiện đang ở phía bên kia của tình trạng tuyển dụng điên cuồng trong những năm đại dịch. Các công ty đang chuẩn bị cho tình trạng suy thoái kinh tế, cắt giảm nhân công và tuyển dụng chậm lại. Theo báo cáo, các nhà bán lẻ đã thông báo cắt giảm 13.000 việc làm, nhiều thứ hai sau khối ngành công nghệ, trong bối cảnh nhu cầu đối với hàng hóa không thiết yếu đang chậm lại. Ngành bất động sản cắt giảm 2.200 việc làm, trong khi các công ty xây dựng cắt giảm khoảng 1.100 việc làm. Những vụ sa thải xảy ra khi các công ty chuẩn bị đối phó với sự suy thoái kinh tế dự kiến do Cục Dự trữ Liên bang Fed tăng lãi suất. Tiêu dùng cũng đã giảm tốc độ trong những tháng gần đây sau nhiều năm tăng trưởng. Bất chấp các công ty sa thải một lượng lớn nhân viên, thị trường việc làm trên toàn quốc vẫn mạnh mẽ.
Số đơn xin trợ cấp thất nghiệp hàng tuần đã giảm xuống mức thấp nhất trong 9 tháng. Theo dữ liệu của Bộ Lao động công bố hôm 2 tháng 2, con số cụ thể là 183.000, thấp nhất kể từ tháng 4 năm 2022. Cơ hội việc làm cũng vậy, vẫn ở mức cao gần kỷ lục. Số lượng công việc cần người đã tăng lên 11 triệu người trong tháng 12, tăng 5,5% so với tháng trước. Tỷ lệ thất nghiệp cũng duy trì gần mức thấp nhất trong 50 năm, đạt 3,5% vào tháng 12. Các nhà kinh tế kỳ vọng báo cáo việc làm tháng 1 năm 2023 sẽ được công bố trong thời gian tới, sẽ tiếp tục cho thấy sự nhộn nhịp của thị trường lao động. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.